chỉ thích mút tay thôi. Hư lắm. Xùi bọt cái này. Ôi trời ơi. Mộng năng rồi. Ôi trời ơi. Mẹ toàn lừa đảo thôi. Mẹ toàn bắt em tập thôi nhỉ. Em không đồng ý đâu. Đây, đã có mẹ đây rồi. Đây, mẹ lót cái khăn nha. Cố gắng lên con ạ, cố gắng lên. Cố lên. Cố lên con ạ, cố lên cho nó khỏe. Thế tôi. Đây, thế này, nằm ra. Đây, được rồi, lại cho nghỉ ngơi được chưa? Ôi trời, cái tóc này. Thôi, mẹ thương. Mẹ không bắt tập nữa. Thôi, bà già ơi, tôi không tin bà đâu. Thôi.